khoe ảnh tình bể bình, lệ quyên vô ý để lộ cách xưng hô đặc biệt với tình trẻ. Tính đến thời điểm hiện tại, Lệ Quyên và Lâm Bảo Châu đã có hơn 3 năm hẹn hò hạnh phúc. Ngày 20 tháng 10, Ngày Phụ Nữ Việt Nam chính là cơ hội để thể hiện tình cảm dành cho những người phụ nữ yêu thương trong cuộc sống. Tối ngày 19 tháng 10, nhiều sao Việt cũng đã chia sẻ khoảnh khắc đó ngày lễ đặc biệt này bên cạnh người thân. Một trong số gây chú ý chính là những hình ảnh tình tấn lãng mạn của Lệ Quyên bên cạnh Lâm Bảo Châu. Trên Facebook, nữ hoàng phong trà hào hứng viết, 20 tháng 10 sớm của tôi đã ùa ra Hà Nội sau họp báo, hai đứa ăn vội chuẩn bị đi làm luôn đây, cảm ơn mình. Trong khoảnh khắc được chia sẻ, Lâm Bảo Châu dành tặng bạn gái món quà 20 tháng 10 vô cùng lãng mạn là bó hoa tulip màu trắng và hồng sen kẻ được gói vô cùng tỉ mỉ, chỉnh chu. Bên cạnh đó, Lệ Quyên cũng vô ý cách gọi đặc biệt với tình trẻ Lâm Bảo Châu là mình. Đây là một trong những cách gọi thể hiện tình cảm gắn bó tuy hai mà một của các vợ chồng. Chỉ một chi tiết nhỏ này cũng đủ chứng minh mối quan hệ đang hạnh phúc bền chặt của Lệ Quyên bên cạnh Lâm Bảo Châu. Lệ Quyên đón 20 tháng 10 sớm bên cạnh bạn trai kém 12 tuổi trong chuyến công tác cùng nhau tại Hà Nội. Nụ cười hạnh phúc, cử chỉ tình tứ của cặp đôi khiến nhiều người không khỏi ganh tị. Cận cảnh bó hoa hoành tráng mà Lâm Bảo Châu dành tặng nữ hoàng phòng trà. Lệ Quyên và Lâm Bảo Châu công khai hẹn hò vào cuối năm 2020. Tính đến nay, cặp đôi đã có hơn 3 năm hẹn hò hạnh phúc, lãng mạn. Trước đó, Lệ Quyên từng nhắn nhủ tới Lâm Bảo Châu bằng những lời lẽ vô cùng ngọt ngào. Cảm ơn anh luôn nắm chặt tay em xuyên qua khó khăn và nuôi dưỡng hạnh phúc, luôn nhẫn nhịn và vị tha dù có thiệt thòi rất nhiều, vì bao điều tốt đẹp của bản thân không phải lúc nào cũng được đánh giá đúng. Cảm ơn tất cả những điều tốt đẹp tuyệt vời nhất Quyên có được trên đời này. Cặp đôi thường xuyên xuất hiện cùng nhau tại các sự kiện và không ngần ngại thể hiện tình cảm dành cho đối phương bên cạnh đó lâm bảo châu còn có mối quan hệ thân thiết với quý tử bo con trai của lệ quyên và đại gia đức huy